This dog, did it chew again? Cái đồi này dốc hơn ha, nên mình đi từ từ hơn. Đồi này dốc hơn nhưng mà nó xốp hơn, nó xốp hơn cái đồi bên kia. Thấy là nó xốp hơn. Hoàn cảnh xung quanh. Phía dưới kia là cái dốc ha. Cái dốc. Oh.